Bạn đã bao giờ tự hỏi điều gì đang chờ đợi ngoài kia, bên ngoài hệ mặt trời? Trong vũ trụ rộng lớn này, trái đất chỉ là một chấm nhỏ. Và ngay trong dải ngân hà của chúng ta, tồn tại những hành tinh khắc nghiệt đến mức vượt xa mọi điều con người từng hình dung. Một số hành tinh nóng đến mức có thể khiến đá bốc hơi thành khí. Một số khác lạnh đến mức bầu khí quyển của chúng có thể đóng băng hoàn toàn. Có nơi sở hữu lực hấp dẫn mạnh đến nỗi thời gian bị bẻ cong. Có nơi được cho là giàu kim cương đến mức không còn gì quý giá nữa. Mỗi thế giới là một cực điểm của vật lý, hóa học và trí tưởng tượng. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những hành tinh cực đoan nhất trong thiên hà. Những nơi không chỉ kỳ lạ mà còn tiết lộ cho chúng ta manh mối về cách vũ trụ hình thành, tiến hóa và có thể tồn tại sự sống ở những điều kiện không ngờ tới. Trong vũ trụ mà chúng ta đang sống, hành tinh không chỉ là những quả cầu đá hoặc khí quay quanh một ngôi sao. Khi công nghệ quan sát vũ trụ ngày càng phát triển, con người đã bắt đầu phát hiện ra những thế giới với điều kiện khắc nghiệt vượt xa sức tưởng tượng. Thuật ngữ hành tinh cực đoan không có một định nghĩa chính thức duy nhất, nhưng thường được dùng để chỉ những hành tinh sở hữu các đặc điểm vật lý hoặc môi trường nằm ngoài chuẩn mực mà chúng ta từng biết đến. Vậy điều gì khiến một hành tinh được coi là cực đoan? Đó có thể là nhiệt độ bề mặt cao hơn cả những ngôi sao nhỏ nhất, hoặc lạnh đến mức có thể làm đông cứng cả khí hiếm. Đó có thể là lực hấp dẫn lớn đến mức mọi vật chất bị kéo phẳng lại, hay là những bầu khí quyển có thành phần hóa học hoàn toàn khác biệt, không hỗ trợ sự sống như chúng ta biết. Một số hành tinh quay quanh ngôi sao chủ của chúng chỉ trong vài giờ, khiến cho một năm trôi qua nhanh đến mức không thể tưởng tượng. Những hành tinh này buộc chúng ta phải định nghĩa lại khái niệm về thời gian, khí hậu, thậm chí cả vật chất. Sự đa dạng của các hành tinh ngoài hệ mặt trời, hay còn gọi là ngoại hành tinh, đã được hé lộ nhờ vào các kính viễn vọng không gian như Kepler, Spitzer và gần đây là James Webb. Hàng ngàn hành tinh đã được xác nhận, mỗi hành tinh là một thế giới riêng với đặc tính và bí ẩn độc nhất. Một số có thể là hành tinh khí giống sao Mộc, trong khi số khác là hành tinh đá lớn hơn trái đất, được gọi là siêu trái đất. Và trong số đó, có những hành tinh mang tính chất cực đoan không chỉ về cấu trúc, mà cả về điều kiện tồn tại. Điều đáng kinh ngạc là, sự khắc nghiệt không phải lúc nào cũng là một điều tiêu cực. Thực tế, chính những hành tinh có điều kiện kỳ lạ nhất lại mang trong mình những chìa khóa quý giá để hiểu về cách mà hành tinh hình thành, tiến hóa và tương tác với môi trường xung quanh. Ví dụ, khi quan sát một hành tinh bị kéo dài thành hình quả trứng bởi lực hấp dẫn từ ngôi sao mẹ, các nhà khoa học có thể hiểu rõ hơn về tác động thủy triều trong không gian và cách lực hấp dẫn ảnh hưởng đến hình dạng cũng như cấu trúc bên trong của hành tinh. Ngoài ra, những hành tinh cực đoan còn giúp các nhà thiên văn kiểm nghiệm và mở rộng các mô hình vật lý. Nếu một hành tinh có bầu khí quyển chứa đầy natri và kali, điều đó có thể ảnh hưởng đến cách ánh sáng được phản xạ và hấp thụ, từ đó cho phép các nhà khoa học hiểu rõ hơn về hiện tượng quang phổ và khả năng phát hiện sự sống qua các dấu hiệu hóa học trong khí quyển. Những hành tinh này, tuy có vẻ xa lạ và không thể ở được, lại là nơi để thử nghiệm các lý thuyết về vật lý lượng tử, động lực học quỹ đạo và quá trình hình thành hành tinh trong môi trường khác biệt. Một câu hỏi quan trọng đặt ra là, tại sao việc nghiên cứu các hành tinh cực đoan lại giúp chúng ta hiểu hơn về hệ mặt trời của chính mình? Câu trả lời nằm ở sự so sánh. Khi ta hiểu được điều gì xảy ra trong những điều kiện hoàn toàn khác biệt, ta sẽ có cái nhìn rõ ràng hơn về vị trí đặc biệt của trái đất. Ví dụ, khi nghiên cứu một hành tinh quay rất gần sao chủ và bị đốt nóng tới hàng ngàn độ, ta sẽ hiểu được giới hạn của vùng sống được. Khi quan sát một hành tinh khí khổng lồ với từ trường siêu mạnh, ta có thể suy đoán thêm về vai trò của từ quyển trong việc bảo vệ sự sống khỏi bức xạ vũ trụ. Ngoài ra, các hành tinh cực đoan còn là cánh cửa dẫn đến những giả thuyết khoa học mới. Một số nhà khoa học cho rằng, chính trong những điều kiện khắc nghiệt đó, các dạng sống đơn giản có thể hình thành theo cách hoàn toàn khác. Ví dụ, trong môi trường áp suất siêu cao và nhiệt độ cực nóng, các phản ứng hóa học có thể diễn ra nhanh hơn, tạo ra những cấu trúc phân tử chưa từng biết đến. Điều đó không chỉ giúp chúng ta mở rộng khái niệm về sự sống, mà còn gợi ý cách mà sự sống có thể thích nghi trong các môi trường ngoài hành tinh. Dù cho điều kiện có kỳ lạ đến mức nào đi nữa, việc khám phá và phân loại các hành tinh cực đoan không phải là chuyện đơn giản. Nhiều khi, dữ liệu thu được từ các kính viễn vọng là rất mờ nhạt, chỉ là sự sụt giảm ánh sáng rất nhỏ khi hành tinh đi qua trước ngôi sao chủ.
Tuy nhiên, chỉ từ những tín hiệu nhỏ đó, các nhà khoa học có thể tính được khối lượng, mật độ, thành phần khí quyển và nhiệt độ bề mặt. Đó là một kỳ tích của trí tuệ con người và công nghệ hiện đại. Cũng chính vì lý do đó, hành tinh cực đoan trở thành điểm hội tụ giữa khoa học cứng và trí tưởng tượng. Chúng vừa là đề tài cho các nghiên cứu học thuật nghiêm túc, vừa là nguồn cảm hứng cho điện ảnh, văn học và những giấc mơ vượt khỏi giới hạn trái đất. Không ai biết được liệu trong tương lai, loài người có thể du hành đến những thế giới khắc nghiệt này hay không. Nhưng điều chắc chắn là, chỉ cần chúng tồn tại, chúng sẽ luôn thôi thúc con người tiếp tục đặt câu hỏi và đi tìm câu trả lời. Cuối cùng, có một sự thật thú vị, những hành tinh cực đoan không phải là những ngoại lệ hiếm gặp. Trái lại, chúng có thể là những loại hành tinh phổ biến nhất trong vũ trụ. Điều này có nghĩa là trái đất của chúng ta, với điều kiện ôn hòa và sự sống phong phú, có thể là một điều hiếm có, và chính nhờ việc quan sát cái cực đoan, chúng ta mới trân trọng cái bình thường mà mình đang có. Trong hệ mặt trời của chúng ta, sao Mộc và sao Thổ đã là hai hành tinh khí khổng lồ, có kích thước và cấu trúc ấn tượng. Tuy nhiên, khi con người vươn mắt ra ngoài không gian và bắt đầu khám phá các hệ sao khác, những phát hiện mới đã vượt xa mọi giới hạn trước đó. Các hành tinh khí khổng lồ ngoài hệ mặt trời không chỉ lớn hơn, nóng hơn hay đặc biệt hơn, mà chúng còn mang đến những đặc điểm kỳ dị đến mức tưởng như không thể tồn tại trong thực tế. Một trong những hành tinh đầu tiên gây sốc cho giới khoa học là WASP 12b. Hành tinh này nằm cách trái đất khoảng 1.400 năm ánh sáng, thuộc chòm sao Song Tử. Nó có khối lượng gấp khoảng 1,4 lần sao Mộc, nhưng điều khiến WASP 12b trở nên đặc biệt là quỹ đạo cực kỳ gần với ngôi sao chủ. Cụ thể, nó quay quanh sao mẹ chỉ trong vòng 1,1 ngày trái đất. Điều này khiến nhiệt độ bề mặt của WASP 12b vượt quá 2.500 độ C. Ở mức nhiệt này, các phân tử trong khí quyển bị phá vỡ, tạo thành một lớp bao phủ dầu hydro, carbon và những nguyên tố chưa từng được quan sát trong điều kiện như vậy. Đáng chú ý hơn, WASP 12b đang bị ngôi sao chủ kéo giãn do lực hấp dẫn mạnh. Hình dạng của hành tinh không còn là một khối cầu, mà bị biến dạng thành hình quả trứng. Theo thời gian, nó đang mất dần vật chất vào ngôi sao mẹ và có thể sẽ bị nuốt trọn trong vài triệu năm tới. Hiện tượng này không chỉ hiếm gặp, mà còn giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn về tác động của lực thủy triều trong các hệ hành tinh gần sao. Một hành tinh khác cũng khiến thế giới phải chú ý là 55 Cancri e. Hành tinh này được phát hiện vào năm 2004 và nằm cách trái đất khoảng 40 năm ánh sáng. Nó thuộc loại siêu trái đất, với bán kính lớn hơn trái đất khoảng 2 lần và khối lượng gấp 8 lần. Nhưng điều đặc biệt không nằm ở kích thước, mà là ở cấu trúc hóa học. Các nhà khoa học tin rằng lõi của hành tinh này có thể chứa một lượng lớn carbon dưới dạng kim cương. Với áp suất cực cao và nhiệt độ hơn 2.400 độ C, carbon có thể kết tinh thành những mảng kim cương khổng lồ nằm sâu bên trong hành tinh. Nếu giả thuyết này đúng, thì 55 Cancri e có thể là hành tinh đầu tiên mà chúng ta biết có giá trị vật chất vượt xa bất cứ điều gì từng tồn tại. Không chỉ nóng và giàu kim cương, 55 Cancri e còn có chu kỳ quay quanh sao chủ chỉ trong vòng 18 giờ. Điều này có nghĩa là một năm trên hành tinh này chỉ kéo dài chưa đến một ngày trái đất. Ngoài ra, một nửa hành tinh luôn hướng về phía ngôi sao chủ, trong khi nửa còn lại luôn chìm trong bóng tối. Sự chênh lệch nhiệt độ giữa hai bán cầu này tạo ra những điều kiện khí quyển cực kỳ bất ổn, có thể gây ra các dòng khí siêu tốc và hiện tượng thời tiết mà trái đất chưa từng chứng kiến. Nhưng nếu nói đến những hành tinh khí khổng lồ với đặc điểm dị thường, không thể không nhắc đến J1407b. Hành tinh này không nổi bật vì nhiệt độ hay thành phần hóa học, mà vì hệ thống vành đai khổng lồ bao quanh nó. J1407b được phát hiện qua hiện tượng che sáng của ngôi sao mẹ, trong đó ánh sáng từ sao bị suy giảm không đều, cho thấy sự hiện diện của một cấu trúc vành đai phức tạp. Vành đai của J1407b được ước tính có đường kính lên tới 180 triệu km, lớn gấp khoảng 200 lần vành đai của sao Thổ. Không chỉ là một cấu trúc khổng lồ, vành đai này còn có các khoảng trống đều đặn, có thể là dấu hiệu của các vệ tinh đang hình thành. Nếu J1407b nằm trong hệ mặt trời và chúng ta có thể nhìn thấy nó bằng mắt thường, thì vành đai của nó sẽ phủ kín bầu trời, kéo dài như một vòng tròn khổng lồ ôm lấy cả thế giới. Khám phá về J1407b cho thấy rằng sự hình thành hành tinh và hệ thống vệ tinh
có thể diễn ra trong những điều kiện cực kỳ đa dạng. Điều này cũng gợi mở giả thuyết rằng những hành tinh như sao Thổ với vành đai mảnh mai mà chúng ta từng xem là kỳ diệu, thật ra chỉ là một phần rất nhỏ trong bức tranh toàn cảnh của vũ trụ. Một điểm chung giữa các hành tinh khí khổng lồ cực đoan là chúng thường có quỹ đạo rất gần sao Chủ. Điều này dẫn đến các điều kiện môi trường khắc nghiệt như nhiệt độ cao, lực hấp dẫn mạnh và tốc độ quay cực nhanh. Những điều kiện này không chỉ tạo ra cấu trúc khí quyển đặc biệt, mà còn gây ra các hiện tượng vật lý mà trái đất không thể tái hiện được trong phòng thí nghiệm. Tuy nhiên, cũng có những hành tinh khí khổng lồ quay quanh các sao lùn hoặc sao già, nơi mà nhiệt độ thấp hơn nhiều. Những hành tinh này có thể sở hữu các đám mây, băng ammoniac, metan hoặc các hợp chất hữu cơ phức tạp. Một số có thể có các cơn bão kéo dài hàng trăm năm, tương tự như vết đỏ lớn trên sao Mộc, nhưng quy mô lớn hơn nhiều lần. Việc nghiên cứu các hành tinh khí khổng lồ không chỉ giúp con người mở rộng, hiểu biết về cách mà các hệ sao hình thành, mà còn cung cấp thêm dữ liệu để tìm kiếm sự sống. Dù cho bề mặt của những hành tinh này không thể ở được, nhưng các vệ tinh quay quanh chúng có thể là nơi tiềm năng chứa nước lỏng và điều kiện sinh học phù hợp. Đó là trường hợp của các mặt trăng như Europa và Enceladus trong hệ mặt trời, và có thể cũng tồn tại các hành tinh con như vậy quanh những gã khổng lồ ngoài kia. Từ WASP 12b đang bị nuốt chửng, đến 55 Cancri E lấp lánh dưới ánh sáng của kim cương, và J 1407b với vành đai trải dài cả triệu km. Những hành tinh khí khổng lồ là minh chứng rõ ràng rằng vũ trụ không có giới hạn cho sự kỳ dị. Và chúng cũng nhắc nhở chúng ta rằng mỗi hành tinh là một câu chuyện, một bản ghi chép của thời gian và lực lượng vật lý đang vận hành trong vũ trụ bao la này. Vũ trụ là nơi của những sự tương phản tột cùng. Trong khi một số hành tinh chìm trong hơi nóng, thiêu đốt, vượt xa sức chịu đựng của bất kỳ vật liệu nào trên trái đất, thì số khác lại lạnh lẽo đến mức gần như đóng băng toàn bộ sự sống. Trong phần này, chúng ta sẽ cùng khám phá 3 hành tinh đặc biệt đại diện cho sự khắc nghiệt tột cùng về mặt nhiệt độ trong thiên hà, một thế giới quá nóng để tồn tại, một thế giới lạnh nhưng lại nằm trong vùng có thể sinh sống, và một thế giới đầy bí ẩn với khí quyển dày đặc, có thể chứa đầy nước trong điều kiện siêu áp suất. Trước hết, chúng ta đến với Kepler 78b. Đây là một hành tinh đá quay quanh một ngôi sao giống mặt trời, cách trái đất khoảng 400 năm ánh sáng. Những gì khiến Kepler 78b trở nên nổi bật không phải là kích thước hay cấu trúc hóa học, mà là khoảng cách cực kỳ gần giữa nó và ngôi sao chủ. Kepler 78b quay một vòng quanh sao chỉ trong 8,5 giờ. Điều này có nghĩa là một năm trên hành tinh này chỉ kéo dài chưa đến nửa ngày trái đất. Do quỹ đạo quá gần, hành tinh bị nung nóng bởi bức xạ từ ngôi sao với nhiệt độ bề mặt có thể vượt quá 2000 độ C. Ở mức nhiệt này, không có bất kỳ vật chất rắn nào trên trái đất có thể tồn tại ở trạng thái ổn định. Các nhà khoa học cho rằng bề mặt của Kepler 78b có thể là một đại dương dung nham, không ngừng sôi sục và bốc hơi. Áp suất khí quyển cao cùng nhiệt độ kinh hoàng có thể khiến đá biến thành hơi, tạo thành một tầng khí quyển chứa đầy oxit kim loại và bụi nóng. Không những vậy, lực hấp dẫn từ ngôi sao chủ khiến hành tinh bị kéo giãn, có thể dần mất đi lớp vỏ ngoài. Nhiều mô hình dự đoán rằng Kepler 78b đang bị phân rã từng chút một và có thể hoàn toàn biến mất trong vài triệu năm tới. Việc phát hiện hành tinh này đã làm thay đổi quan điểm của giới khoa học về giới hạn nhiệt độ và cấu trúc hành tinh. Trái ngược hoàn toàn với Kepler 78b là Gliese 667cc, một hành tinh đá nằm cách trái đất khoảng 23 năm ánh sáng, quay quanh một sao lùn đỏ. Điều đặc biệt của Gliese 667cc là nó nằm trong vùng có thể sinh sống được, tức là khoảng cách từ hành tinh đến sao chủ đủ để nước có thể tồn tại ở trạng thái lỏng trên bề mặt. Tuy nhiên, do sao chủ là một sao lùn mát hơn nhiều so với mặt trời, hành tinh này có thể nhận ít ánh sáng hơn, dẫn đến nhiệt độ bề mặt thấp hơn đáng kể. Nhiều mô phỏng khí hậu cho rằng Gliese 667cc có thể có một mặt luôn hướng về phía sau, nơi ánh sáng và nhiệt độ đủ để nước lỏng tồn tại. Trong khi đó, mặt còn lại chìm trong bóng tối vĩnh viễn, nơi băng có thể bao phủ mọi thứ. Sự khác biệt về nhiệt độ giữa hai bán cầu tạo ra các dòng khí mạnh mẽ, có thể luân chuyển nhiệt độ và hơi ẩm từ mặt sáng sang mặt tối. Nếu điều kiện này ổn định, nó có thể tạo ra một môi trường cân bằng, cho phép sự sống tồn tại khu vực ranh giới giữa sáng và tối.
Việc một hành tinh lạnh giá nhưng vẫn có khả năng duy trì nước lỏng và điều kiện ổn định cho thấy rằng sự sống không nhất thiết chỉ tồn tại ở những nơi giống trái đất. Điều này mở ra một hướng tiếp cận mới trong việc tìm kiếm hành tinh có thể ở được trong vũ trụ, đặc biệt là quanh các sao lùn đỏ vốn chiếm phần lớn trong dải ngân hà. Tiếp theo là Gigi 1214b, một trong những siêu trái đất đầu tiên được phát hiện có khí quyển rõ ràng. Hành tinh này cách trái đất khoảng 48 năm ánh sáng và có bán kính lớn hơn trái đất khoảng 2,6 lần. Gigi 1214b không nổi bật về nhiệt độ cao hay thấp, mà vì khí quyển dày đặc bất thường của nó. Quan sát từ các kính viễn vọng cho thấy hành tinh này có thể có một lớp khí quyển dày hàng trăm km, chủ yếu là hơi nước và hydro. Nhiệt độ bề mặt ước tính khoảng 200 độ C, tuy không quá cao so với các hành tinh cực đoan khác, nhưng trong điều kiện áp suất cao và nước siêu tới hạn. Đây là một môi trường hoàn toàn khác so với bất cứ nơi nào trên trái đất. Nước trong trạng thái siêu tới hạn không phải là lỏng, cũng không phải là khí, mà là một trạng thái lai, có thể làm tan chảy mọi phân tử hữu cơ. Điều này dẫn đến khả năng tồn tại một đại dương toàn nước bên dưới lớp mây dày, nơi các phản ứng hóa học lạ thường có thể diễn ra. Một số mô hình khí hậu còn cho thấy Gigi 1214b có thể có những cơn mưa, hơi nước hoặc các dòng lưu chuyển chất lỏng dưới bề mặt mà chúng ta chưa thể hình dung. Mặc dù điều kiện sống tại đây không thuận lợi cho con người, nhưng sự tồn tại của các hành tinh có khí quyển siêu dày, dầu nước cho thấy rằng có thể tồn tại những dạng sự sống thích nghi hoàn toàn khác với sự sống dựa trên carbon như ở trái đất. Ba hành tinh trên đại diện cho ba kiểu khắc nghiệt về nhiệt độ trong vũ trụ. Một hành tinh quá nóng đến mức đang dần tan rã, một hành tinh lạnh nhưng vẫn có tiềm năng chứa nước lỏng, và một hành tinh có khí quyển dày bất thường, có thể là đại dương toàn nước ở điều kiện siêu tới hạn. Tất cả cho thấy rằng giới hạn vật lý mà chúng ta biết trên trái đất chỉ là một phần rất nhỏ trong bức tranh toàn cảnh của vũ trụ. Câu hỏi lớn đặt ra là, nếu sự sống từng hình thành trên trái đất trong điều kiện rất đặc thù, thì liệu trong những điều kiện hoàn toàn khác biệt như vậy, sự sống có thể phát triển theo một con đường hoàn toàn mới hay không? Các hành tinh như Kepler 78b, Gliese 667cc và Gigi 1214b không chỉ là nơi để quan sát, mà là phòng thí nghiệm tự nhiên của vũ trụ, nơi các quy luật vật lý, hóa học và sinh học được thử nghiệm trong những tình huống cực đoan nhất. Với các kính viễn vọng thế hệ mới như James Webb hoặc tương lai là Nancy Gray Roman, chúng ta sẽ còn phát hiện nhiều hành tinh lạ hơn nữa. Có thể chúng ta sẽ thấy những nơi lạnh đến mức ánh sáng không thể truyền qua, hoặc những nơi nóng đến mức phát ra ánh sáng như một ngôi sao nhỏ. Thế giới, lửa và băng trong vũ trụ là không giới hạn, và mỗi phát hiện mới lại mở ra một câu hỏi mới về bản chất của hành tinh, sự sống và chính vũ trụ mà chúng ta đang sống. Trong hành trình khám phá vũ trụ, mục tiêu lớn nhất và cũng đầy thách thức nhất của loài người chính là tìm ra sự sống bên ngoài trái đất. Mỗi khi một hành tinh mới được phát hiện, câu hỏi đầu tiên mà giới khoa học đặt ra thường không phải là nó to hay nhỏ, nóng hay lạnh, mà là liệu nó có thể nuôi dưỡng sự sống hay không. Dù cho đến nay, chúng ta chưa tìm thấy bằng chứng xác thực nào về sự sống ngoài trái đất, nhưng các dấu hiệu tiềm năng ngày càng xuất hiện nhiều hơn và rõ ràng hơn. Một trong những hành tinh nổi bật trong cuộc tìm kiếm này là Proxima Centauri b. Đây là hành tinh gần trái đất nhất trong danh sách các ngoại hành tinh có tiềm năng sinh sống. Nó quay quanh ngôi sao lùn đỏ Proxima Centauri, cách chúng ta chỉ khoảng 4,2 năm ánh sáng. Proxima b có khối lượng tương đương trái đất và nằm trong vùng có thể sinh sống được, nơi mà nước lỏng có khả năng tồn tại trên bề mặt nếu điều kiện khí hậu phù hợp. Tuy nhiên, sao chủ của Proxima b là một sao lùn đỏ hoạt động mạnh, thường xuyên phát ra các đợt bức xạ và gió sao mạnh mẽ. Điều này có thể làm bay mất bầu khí quyển của hành tinh nếu nó không có từ trường đủ mạnh để bảo vệ. Nhưng nếu khí quyển vẫn được giữ lại, Proxima b có thể trở thành một ứng viên cực kỳ hấp dẫn trong hành trình tìm kiếm sự sống. Các nhà khoa học hiện đang chờ đợi thêm dữ liệu từ các kính viễn vọng không gian để xác định xem hành tinh này có dấu hiệu hóa học nào của sự sống hay không. Không chỉ riêng Proxima b, nhiều hành tinh khác với điều kiện khắc nghiệt hơn cũng được đưa vào danh sách theo dõi. Điều này xuất phát từ một giả định quan trọng trong sinh học thiên văn học hiện đại. Sự sống có thể thích nghi ở những nơi mà trước đây chúng ta cho là không thể. Trên trái đất, sự sống đã được tìm thấy trong các miệng núi lửa, hồ axit,
đáy đại dương siêu sâu và cả trong các lớp băng vĩnh cửu. Những sinh vật này được gọi là sinh vật cực đoan. Chúng cho thấy rằng không nhất thiết phải có môi trường lý tưởng giống trái đất thì sự sống mới tồn tại được. Dựa trên tư duy đó, các nhà khoa học bắt đầu mở rộng tiêu chí đánh giá hành tinh có thể sinh sống được. Thay vì chỉ tập trung vào nhiệt độ, khoảng cách tới sao chủ hay kích thước hành tinh, họ bắt đầu nghiên cứu sâu hơn về thành phần khí quyển, khả năng giữ nhiệt, tỷ lệ các phân tử hữu cơ, áp suất bề mặt và các yếu tố vi mô có thể hỗ trợ cho sự sống tồn tại dưới dạng cơ bản nhất. Sự phát triển của các kính viễn vọng, không gian trong thập kỷ tới sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc đưa cuộc tìm kiếm này lên một tầm cao mới. Kính James Webb đã mở đầu cho một kỷ nguyên quan sát khí quyển hành tinh với độ phân giải cao. Trong tương lai, kính Roman và các dự án như Hubble hoặc Luvor sẽ có thể trực tiếp chụp ảnh các hành tinh ngoài hệ mặt trời, phân tích quang phổ để phát hiện các dấu hiệu sinh học như oxy, metan hay các hợp chất hữu cơ phức tạp. Nếu một ngày nào đó, chúng ta tìm thấy một hành tinh có dấu hiệu của sự sống, đó sẽ không chỉ là một bước tiến trong khoa học, mà còn là sự kiện làm thay đổi toàn bộ cách nhìn của nhân loại về vị trí của mình trong vũ trụ. Việc biết rằng chúng ta không đơn độc sẽ đặt ra hàng loạt câu hỏi mới: sự sống đó phát triển đến mức nào, có thông minh hay không, có đang quan sát lại chúng ta hay không, và liệu có thể liên lạc được không. Tuy nhiên, ngay cả khi không tìm thấy sự sống, thì hành trình khám phá các hành tinh khắc nghiệt cũng đã mang lại vô số giá trị. Chúng giúp chúng ta hiểu rõ hơn về các quy luật vật lý, quá trình hình thành hành tinh và khả năng tồn tại của các dạng sống phi truyền thống. Mỗi hành tinh được phát hiện là một mảnh ghép trong bức tranh rộng lớn về vũ trụ. Và mỗi bước đi trong hành trình tìm kiếm sự sống là một bước tiến trong việc khám phá chính bản thân loài người. Những hành tinh mà chúng ta vừa khám phá chỉ là một phần rất nhỏ trong hàng tỷ thế giới đang tồn tại trong thiên hà của chúng ta. Mỗi hành tinh, dù là khí khổng lồ, siêu trái đất hay một quả cầu dung nham sôi sục, đều mang trong mình những câu chuyện độc nhất về nguồn gốc, tiến hóa và sự đa dạng của vũ trụ. Việc tìm hiểu những nơi khắc nghiệt nhất không chỉ giúp mở rộng kiến thức khoa học, mà còn nhắc nhở chúng ta về sự đặc biệt của trái đất. Trong một vũ trụ đầy những nơi quá nóng, quá lạnh hoặc quá dữ dội để tồn tại sự sống như chúng ta biết, hành tinh xanh này vẫn duy trì sự sống phong phú và ổn định trong hàng tỷ năm. Hành trình khám phá vũ trụ sẽ còn tiếp tục với những công nghệ ngày càng mạnh mẽ hơn và tầm nhìn xa hơn. Và biết đâu, ở một nơi nào đó trong dải ngân hà, sẽ có một thế giới không chỉ khắc nghiệt mà còn chứa đựng câu trả lời cho câu hỏi lớn nhất của nhân loại: chúng ta có đơn độc trong vũ trụ này hay không?